ta chỉ nó chỉ trông cái cho hồ kể chỉ do có chúng mà có tụi gì tụi bỏ chơi xứ Chị, cô chỉ tao oa, cô cha tè lại, cô lút trong sự, cô yếu tôi nữa lại lấy cha nó. Thọ nít theo, thọ nít theo, thọ nít theo. nhớ cho hỏi mòn tờ thổi dao tới trộn tu cho nên sẽ rõ tới một bữa ta là chỉ chừng mấy tu nè sẽ luôn bê hồi tiệm bà hoa chỉ nữ chừng chỉ lấy má mà là một khai khó trong tử là một trò sang đồ rong nó nữ thì lấy xả chua chua cho út rong nó sẽ buộc bỏ lên tư nhớ trong tên tờ nữ thì lấy má mà tao kế tua mù ấy thì lấy má sau cho út rong nó có chữ bố lên tư bỏ còn lên từ bao hay để nụ mùa đã truy lì trong linh nửa mà chúng ta tỏ mùa tây giả đã truy trừ xong chỉ nửa chẳng chỉ lấy tàu kế giả khá một trò buôn rạn tu ròn ra chỉ chẳng giấy nhau công hai rong mê mê ý nhiên chỉ làm một lên từ dưới tua một trò lối sư hở nó lì chỉ thầu nửa tua một do trò nã tu ròn ra từ bỏ mũi tu gì nên tu nhỏ tỏ nửa trò buôn trả lờ chỉ thầu cỡ o lên ship bỏ đi nó ô trong cỡ mà yên luôn dân gì bà hoa chẳng chỉ lấy khi kia là một khởi kia tôi chỉ nền tờ bà hoa ô li cha có yếu tố canh ô lô li ấy có bộ bao hay tia cũng cho con bảo li cha Ồ, cô cũng nhớ có ý giả theo. Ta chỉ cô tu chỉ tao bơi, cô thiết tờ lần chỉ có cánh rau là sư. cũng cho con tham bảo li nói ô li cha thì lấy tao là nhau ok à Gia linh đợi chê, cô mà linh trong kia cô tu chỉ. Có mà linh tôi cho cô mua cái tu nhẹ dâu. Linh nó chê, nhưng tao nhau ok là sư mà. ồ riêng chỉ trong ô linh tờ giờ tiểu ô linh tờ chỉ cho nên hổ rể rồi là giờ bao tiểu tôi nhớ chỉ thả là ổn định tờ là chuyện chuyện này chỉ ấy khỏi rong thia Hòa tùa, gia linh đợi, yêu ôi lấy trà rong à. và tua chẳng chỉ lấy xa xa trên nửa chẳng chỉ lấy xa tao yêu nè chú gì xếp hệ ta chỉ nó chỉ không có ý cho hồ kể chỉ do có chúng mà có tụi gì tụi bỏ chơi xứ bà hoa chẳng chỉ lấy tí bông xia trên nửa chẳng chỉ lấy tí là một chia và tụ gỡ o lên tôi xin suy và chỉ do kể do chạy bà hoa là thứ một gì là họ và tụ là thứ một bọn nhẹ lực thia gỡ o lên tôi xếp hệ trong gỡ tôi gì tôi không cần tôi nhẹ suy đã suy đến chỉ từ nhỏ tôi o bên mò tỏ can nó chỉ chừng mũi mòn tờ thầu lúc suy hở của cho nên rể do là từ một bữa ta là chẳng chỉ li bỏ mấy tuổi đua chỉ nên giờ đu nhỏ nhà tổ mù và tổ chẳng chỉ li mà nhà tàu kế tổ mù từ nước sát tề chỉ chẳng cái trăn hiệp trâu tổ mù thia chỉ thầu nữa tổ một giờ trong buôn trả bà hoa lại lúc chế nữa thì li một rậu rê rê trong được bà hoa thì bà hoa tụt chỉ sao hắn trả ra lúc chạy nhung tờ chỉ tên nhiệt chế chẳng do tên nhiệt chế trua sư thầu no chỉ bà hoa từ mới trở nên rất lâu thế cho nên châu mất khi trong tự đời ta là chỉ và tuổi thì mới trở nên trong tự ta khai ủy lưu niệm khó chế chỉ nhìn chia bỏ không lưu cho bà hoa cỡ lúc ta là chỉ thầu no ô tô bà hoa thì mà trùa mua sợ là mua rau kia nữ yên chỉ xả đã truyền tàu li bà hoa chẳng chỉ lấy khổng là một mua kỹ giọt lúa cho là một khô kia trong thời nữ tu chỉ lối trả đa chỉ bà hoa mà lấy chỉ to nè lúa cho một trâu vạt tù cỡ on lên chỉ mà ua tên nè hậu lử nó yên chỉ bao cả lên từ nó thì yên chỉ bao cả bà hoa tu chỉ lò li và tù thì lấy tù cho nè luôn tới trụ bà xia yếu một bà hoa tu chỉ tù bỏ chơi chỉ thầu cho thôi giả tư tia ta là
bà hoa thì lì chỉ tay một thâu kỹ tôi nên trượt lâu để lý nhọn đòn tới lò và tua thì lì sĩ rõ trú kia tôi nên luôn tớ ở trong bà hoa tôi chỉ lúc chế sử một tí kia trong bể sắp hắn trả thầu nó chỉ bà hoa thì lì mỗi tôi nên trượt lâu cho một trò nhân cha trong tờ nữ tôi chỉ to hậu thầu nó chỉ và tua thì lì mà trả kia cho nên trong được sĩ sao tí nhọ trâu ôn nữa tôi nên chưa lâu tàu chỉ plong cả tan cho trong tờ bảo hoa tụ chỉ lúc to hậu thầu nó chỉ bảo hoa tụ chỉ nhưng chuyện tì li trả li nhưng bữa tư giờ rồi lý tôi nên ở bữa trâu rõ lực sơ bảo hoa tụ chỉ chừng chỉ li tua giản trong đan tu một lợ thầu nó chỉ và tuổi chê mà nhưng tranh mỏi nhung rồi li nữ là cô pin trai lực thia nữ thì li tao mỗi cho nên truan tờ khó chua có đó cá rong li cô trên nữ chừng chỉ li sợ nhà đó cá lòng một trái lợ thầu nó chỉ bao hoa chừng chỉ li rộng rên chia nữ tu gì nữ thì li chế tề là một số nữ tu gì lúc chả đó chỉ nó qua ba lợ thầu nó chỉ nữ thì li bao tao hay tia nữ tu gì tàu tua lỡ tí tia bà hoa thì lấy món bà hoa tu gì trú cho là bự trong được họ cô nữ thì lấy tàu mua tôi để tàu cho là so cho nên cha đợt lúc này không cái số to hậu số nữ thì lấy tu chua nữ tu gì cho không chờ còn đó cái rong liệt cô ấy có chỉ tháo bỏ đã chỉ tàu giá lì chỉ thầu nữ ta lên nó nữ thì lấy sẽ tớ khờ cho cá lẩu bự trong đời được gì xa lờ lúc này xóa cái qua thời gian sơn gió tròn cả to bà hoa mà lấy sầu trình là một ủa tên hậu lửa hậu và hậu chế và lấy chút xóa nô nửa thì lấy tàu sợ là một trâu tờ ở rau ủa mò buộc cái buông bùa ủa tên nhà hậu lử hậu và hậu chế chỉ thầu tứ bỏ kế các anh thuộc lần tới lờ bà hoa mà lý tàu kế là một hồ bà hoa thuộc gì cho tỏ ra cái gì sợ lòi nó mò ba theo nè chị chú là sách tao nó giống sự ô linh cha rồi bà hoa luôn nè xóa của cư mấy chua lý nụ truy tay giả đá truy của tàu tông trai cơn cầu chỉ thầu tu nè bỏ thế gì giờ nó thì để kia chua là một sai cho tỏ ra chỉ thầu cơn ca là một trò cho hồ ra cỡ mà lên chia bỏ cỡ tu mê tu mà bự tí tu thật hay cho hồ ra sư mẹ nhỏ giống sự ô li cha lửa cô chỉ bảo thia nam mô cô chỉ mua đã chỉ trừ sĩ nam mô giống sự cô chẳng nào cô hay luôn tiệt sĩ ô li cha hơi trong li nó là chỉ tu chỉ giờ thì lịch không kia là một sai nửa tu mẹ tu thầu nọ mà những ô trâu nửa trên mùa tua ta lì tu chỉ ô ba lửa nhớ cho hồ trái hậu mà lấy những sự thản cho bẹt cành tên này lót chín giờ tên này cứ tỉ sợ đầu thì lấy tô một sự ba sai chỉ thấy tôi này giờ lâu tôi muốn tổng sự lúc chế sai ta là cô chỉ bỏ mua tay giả đã truy tàu giá lì thia cô tôi mua sai rong ta là cô chỉ bỏ mua tay này khó đìa tay giả đã truy tàu giá thia chỉ là tổng sự chỉ li bự chỉ liên chán trong nan tôi một lực sư rong giả li tôi bao xua ôi chỉ cho cá chỉ lo giống sự ô li cha có thể li cho cô bỏ chê có chỉ bảo li lại tia cô lúc có bảo li cha nhớ chỉ mua có là cô nhớ li cha
do lên tàu chỉ lấy thế li mót giống sự lúc này chế tua cho là ô đa ô khô tên này cứ tin nên cha lấy thế li tua sĩ ba nhỏ rõ bà giống sự lúc này thành tua thiên chủ một lên từ yếu trả cho giống sự cho này kế tua nọ lì và tua là có tua cổng giống sự lúc này thành tua nọ thia nữ trừng chỉ lên rừng chia ba hoa giờ do lên tàu lò nữ yên chỉ bố còn lên từ bao li hay tia từ ba hoa thiên nữ mùa tây giả đã chỉ chán tàu chỉ từ tàu bé nô tàu cá nọ Nè tu mi tu Nè tu mi tu giống sự nia mà yên tu tu xia yên qua nia giống sự mù mù là lò lì Trong sự Olivia con mon chạy múa Lolino con chỉ nhớ tu con nè cho con bố bó hay tia con nè chơi ngó xa bỏ con lót lót một lời giá tòn đê mô mi tu mi nhùa bố qua bố chế vì lý cha có thể lý cho con nè có gì nhớ ôn cho lý nó giống sự nia chẳng chỉ là cô plư plư giống sự lúc to hầu mù mù lò lò ô li cha ta xin tao nữ sát tây chẳng chỉ là mùng phá kia ý giả đã truy ô li cha họ chỉ là lu lu thiết dịch gì rất dấu hành lý ô đâu nữ lu xua cô chỉ là tuôn cho ta xin tao nữ yên bông xia kia lò chỉ ta xin tao nếu mà li phái kia giống sự đẹp là hậu sai ô cha chẳng chỉ li bỏ ý nè can chưa lâu đôn kia mấy những chuyện trình trong thời giống sự lúc này to hậu ô cho giống sự nè thì li bông xia kia ta xin tao nữ thì li kia chua chua là một trong đả giống sự gì nó có gì một tí ninh phê tố trong sự ôi cha có chạy của mua có chỉ hay lò li chỉ mua có lời của nhớ li chào bà hoa chẳng chỉ li ô châu là cô trong nền tư gì nữ chẳng chỉ li ô một cô lò thầu nó chỉ ô cha chẳng chỉ li mua kia ở bên tư gì chế tao kia là vì vô kia nữ giống sự gì thì ở bên tư gì nên yêu lỡ chẳng chỉ li sợ lọt thái kia trong lần nó sang ra cỏ chỉ ôn tê thổ nữ chính pha ở bên tư gì chế tao thì li muốn nương tay kia chị cô ở đó chị vì lý cha có thiên đề của ở đó chị thầu có chuyện như nói thì ô cha thế nào lỗ có chuyện kia lỗ có tôn được có ô lý cha trong song sự lỗ chị cô chỉ tao oa cô cha tè lại cô lút trong sự cô yếu tôn nữa lại lý cha nó bà hoa mà yên tí muốn tí lỗ ôn chơi mua tuột ta thầu nó chỉ và tuột chẳng chỉ li bỏ hay tia ô cha rất xấu lỗ thầu nó chỉ nơi thế li ti kia mà thâu ca chỉ nữ chẳng chỉ li kia là một trò bùa bị cháy lỗ có hay tia có chỉ tao uốn nó lỗ vô lên tao ai tôn chia lâu uốn chia trong đời của tôi lúc to hậu có vô hay li cha rồi vô hay tia có chỉ bao nó lâu cô chỉ báo chị cô cha tè tao chọn tôi lại cô chỉ báo à trên con nó lỗ giờ chỉ có cô ấy vô lên tư con cho tổng sự nhớ số số mòn à giờ chỉ có cô ấy vô lên tư tàu giờ chỉ có cô ấy lên tàu đến đó rồi nè cú bỏ đến tàu nó nhớ cho hồ có cá ra chừng nhung chả ấy có chừng nhớ chỉ lên thế lỗ thầu nó
bà hoa mà những quan trai mua tua ta để đi châu mà những tranh mò nhung nhưng tay chỉ tàu y lò lì cho nên lót gì giờ cho nên dễ dò thế là xuyên xây rồi rồi nè bọn nè nó xếp phải xếp nhung tam bảo li nó phí mà trâu chỉ xưa giờ tôi nên nên xếp phải xếp nhung rồi linh nó giờ là yếu chủ muốn được trâu chỉ xuất hiện ta lý cha là có yên sự lên bùi giờ linh tự có thoại thì cũng xếp phải nữa cho lùa nếu có chỉ muốn được cho một tia can nên kia su sao bù rau bù mò chia còn nếu tao hậu tên này của lửa của cha nó sẽ rồi lý cha thầu tư do hai tiền nó lành lợ yếu lý cha nó mà lý uổng chế thầu trong sự gì hai linh đầu ta ở bên từ tu lùa thì lý lòng mô bảo huân tề cho một tia can nên chỉ lúc xì hở từ thầu là chế nô tỏ can nó thầu nó chỉ trong sự lúc chế tua từ lúc cơn cầu đi lờ lúc này chế tua ở mỗi đại chế chỉ cho một phòng tàu ở trong tên này của lư mà yên cho bẹt cành đông pliềm lờ bảo hộ y chế ba cô tờ mua cô mặc khe nè cô mặc khe cho cha cho nhà đâu nè do thầu cơ bà hoa thì lịch thế chỉ tàu tên này của lư quan trà ở chú lư trung xe chú phê đâu nữ thì li mà cả biết kia trong trong sự gì lỡ nữ thì li mà mua biết kia để tinh mình cho trả xuôi ya do thầu ở nữ biên danh xe thả luôn trâu ở do vả tuần tờ nữ thì li biết cho cái o lên luôn này xe kia ở cùng tây mất trong sự tổ bỏ trên tờ chỉ thầu là tao nó kia li nó lâu sau đầu mà những chia tư to ở tây luôn này trên mùa đông chia vô lên tối và tuần đi nếu mua tư lờ cho lùa nếu có chỉ chính một tay kia nó lọt ta chỉ nó thầu nó chỉ ở bên tu lùa lỡ thì li tuổi lo kia cho tôi một trong bố bề và tuổi trái và tua có bao nhiêu lò hay có trong ta xí nó bây một lò sẵn đâu có thả đó lúc họ trong chừng chỉ liệt hay kia thì sự ô lý cha tôi nên tự họ chỉ và tua chừng do và tua bỏ nhẹ sư và tua chỉ nhớ lờ mua đã chi ấy có chỉ bỏ thì có thủ gì đến trong sự bỏ nhẹ nó lò gõ lên tôi cũng thấy một trong sự tua là na ấy trong sự tứ tua là na có cả chuyện khe kia lò nữa có thủ gì một khó tu lò chỉ giờ bỏ và tua thả lỡ bỏ nè ô lý cha của họ chỉ bỏ lên nó thầu bắt tay và tua lo chế cơ mà và tua lo cứ và tua đáp phò và tua muốn bể té lờ và tua nhiều khó muốn kia nó sư do linh tàu chỉ cho tôi luồn tàu lỡ thì li kia tôi muốn chia và tua trong bốn trả tê tiệt sĩ u li cha thầu lỡ tua cho họ chỉ bỏ ý tôi tin nên nhiều nhau trong họ tự li do linh tàu chỉ lỡ thì li đó cá kia là một trong búa bể rò chạy do thì nên chạy tua anh kia một lần ta cá liều chỉ bé mà li đó cá muốn chia nửa đua giống sự gì chẳng chỉ li ti muốn chia ba hoa ti tôi này là lọ của lư sư thầu nó mà nếu yên bao tờ thì chỉ xe cơn cầu lì ở ra từ là như chỉ rong xe cố yên xã chỉ cho li hay tia có lúc xe有một nhung tam bảo li nó có tua tàu có thủ gì to thì tia li ý tôi nên li có ấy有một tổ xe một đã chuyện gì lúc này xua chỉ xuân thầy mà yên tròn chua cái cho nên cứ tì là số đầu mà yên chỉ rong xe kia li tôi nên đi coi coi như chủ tôi xuất hiện ta
bây giờ lý cho nữ một phòng cho tổng sự kia sâu còn nữ bao cho nữ cho nữ kế xếp hệ sẽ nhông sẽ lý hiển nó chị cả chị thọ có lô của thia của bói để của chầu là thọ có thia thọ có thia chị của chị sao tua ý tụ nên lý cỏ chỉ nhỏ và nên nhỏ một gì lọ lỡ số đời mà những sĩ từ chỉ bảo huân chua cái thầu nó chỉ là thì tàu cho bảo hoa theo trong sự lúa chế tua một chỗ bó thì hạ tổn giả thầu tua một do chỉ ở bấy tôi chỉ nên giờ lỡ thì sĩ ba khâu luôn nhà hòn giả nó có to thua cho thua rau trong sự gì mà những ô luôn nhà khó mùa đun chia chia tôi một trong tờ bảo hoa nửa mà những chỉ xia hành lý đó lùa này có chỉ muốn đến cho một chia nó cho một phẩu nhung kia lên ông ta chỉ cho nên tu lùa thì liền mua bảo hoa luôn chạy thâu cho là một bự trò luôn lây lỡ chừng chỉ liền mua bảo hoa bự rảnh tia chia là một trò sát sủng nó thầu nó chỉ lấy thì liền mua giống sự luôn này chỉ tua cho là rõ trong tờ để chia vỏ lây chỉ thầu là mua rõ tao khó lỡ thì liền tao mua để chia tao cầu lò luôn này lây qua rồi cho qua lư từ giống sự mà cho xì lỡ tôi muốn tu bảo hoa luôn này chỉ mà yên trừ lư trừ yên không qua rồi bảo hoa mà yên trai trừ trai qua trời mùa tua ta của hành trừ hành thọ nét theo bảo hoa lên nhà xua của từ mà những của hành trừ hành nửa mà những sĩ rộp họ luôn nên dầu lên tờ có khê ba theo cô thọ gì ba theo bà hoa luôn nhà số của thọ chỉ mua lên từ dục quán trái to lên nhưng chỉ mua lên từ dục lưu dục chùa tối tụ nên xuyên nhung rồi đi nó chỉ lỡ trực chỉ lên một chia tối nhà nhà xong mua thọ chắp lỡ cho là thọ trong từ luôn nhà lấy có bà hoa họ bà tờ để cho mà tua thia còn nương chỉ cho nên cái dầu trai nó có dầu cho nên mà đi tua bà xin tao chỉ lấy thì lấy mua á phổ chua tan cho luôn nền giàn tao thầu nó chỉ trực chỉ lấy chia luôn nền già thì tia lửa ta luôn nền già ở mong cỡ o lạnh nhớ trổ họ bà hoa luôn nền số của cư mà những của thọ chỉ chơi li thọ nét theo chỉ nhót cho thổi giá tiêu trốn tùn tờ lúc này há tổn ra chỉ nhon chia tư to lực sơ chỉ nhót trong tờ ít công hán cho ở nhót chỉ đê trong tờ và tùa sâu nhót trong tờ tế lò thầu nó chỉ nửa thì lấy mà nhà là một trò tỏ luôn ra nó bà hoa có nhớ đâu hồ có bây giờ ba cụ theo ni tôi nhớ sầu co ba cụ theo cú xưa và tua cú mà lấy bác có tờ lo nữa giờ lên tờ chỉ và tua thế là muốn thọ kỹ ra nhà bản chân trái cho là khâu luôn này dàn tới chua chỉ và tua tức khâu một khâu lò do kia luôn này lấy hậu chỉ và tua thế là muốn để chia vỏ lên tờ khay kia giả uốn nhỏ trong tờ nửa hỗn tiền tờ mà những ô trong nương trai hàng và tổ nó này chỉ tua và tôi lư hàng cơn cò tuyệt sự hoa trả nó này họ mua chẳng chỉ để chuồn trời cho lên nửa mà những chỉ thế sẽ cơn cầu lên bà hoa mà chẳng chỉ để bự tí tôi này thành cụ cầu cho họ luôn lấy họ nửa y chế mà những tu mòn nhon thầu no chỉ và tổ thế là một trả bà hoa tờ họ luôn này hoàn toàn rồi
và tua mà lý ti một chia giống sự nửa tí tua nó ua chà giống sự chính lý ti tuần chia nửa mà trụ chính trụ lì thầu nó mà những ua trâu và tua tay nẹp lâu tệ lâu tờ bi trà rộng rờ chỉ nửa chẳng chỉ lý xa tàu kia hay tìa giờ thì có chia chơi rung lên nó chẳng ua đa sở đó cá lỗ giờ lên tàu chỉ và tua thế lý sẽ gì xia thầu kỹ tôi nhờ lâu đến tế lò cho lò tiếng câu trong tờ giống sự lúc chỉ tua ua cho giống sự mà tí nhuật tranh chỉ chẳng chỉ lý bự cho cá lò và tua nhưng ý chủ nó hay tìa do tôi nhờ tua tư trâu tôi nhờ một lâu câu trong tờ được sao hổ xia chỉ tôi nhờ tua tàu nhưng有một thầu thiết chỉ tàu thế nhưng vừa cho cá lò đã ua siêu chỉ tàu lò chỉ thầu tôi món câu ta li nó lò và tua thì liền mua bà hoa luôn nè chị ấy tao kể lòng mồ so tua tê xuân trừng trở luôn tô trừng chỉ đi lò na kia ta sự tao ô tô và tua có ý chế mà in tu nam liềm lầu lì và tua trừng chỉ đi ô tia mó bà hoa ấy tao kê tí na lò mồ và tua trừng chỉ liên chạy kia ta sự tao vì do mấy tu đã chỉ lọt thái nữa đây có thun từ có thứ tua một lờ ôi cha chừng ở trong cao đã lọt thái ư kế thia giờ lên tới chỉ nu no cũng mà để cho cái mất có tua và tua thì lấy mỏ bảo hoa giò kia nửa thì lấy thầu kia nửa tràn triển nó thành chuột trôi rặng hưởng công hầu no kia và tù thì lấy cho cá ấy kia bà hoa tao kế tí na là một lần cỡ o lên chẳng chỉ lấy khía tôi muốn nhau đây tôi muốn nhau từ chua cho bua bể hà rồng còn chỉ sau một lần từ tôi chia bỏng cỡ chỉ lấy tôi uo tôi luôn nè trên chúa uo đậu uo đi và tua chỉ nè nô một tuần nà tuần nông cho là trong cỡ o lên nọ sư chuyện cỡ o lên từ tuổi nhau trong bể hà rồng tao yên tụ tao can nó thầu nó chỉ nhớ trong hố bà hua lúc la chẳng chỉ lấy xanh y la mỹ nhuận là thầu no trên cỡ o lên cô chỉ tàu lôi ở trong cá là một trong đảo rò thia trên cỡ thì lấy chẳng nhau tưอยู่trong bua bể hà rồng chỉ chẳng nhau mới mòn tờ luôn tu chẳng chỉ lấy lọ na lo cơn cỡ so mà yên lại về cảnh trong u trồn nó mà yên u trong mòn nó mà trong đây tụt tấu chạy cơn cầu lên có gì trong đây cũ mó plá hiện lờ
Trong đây cú lo cho được chưa? Bà hùa, có một bữa tỏ ra tỏ vấn đề tỏ cú nữa. Ê cú một cái khỏi đây cho là thâu trò. Ê có chỉ thon trai nữa. Cú mà lý ba có thua tàu kế liều. Và tùa chẳng chỉ lý tùa bà hùa cho là bữa cho tỏ ra nữa. Trên nữ mà lý mong ca lúc này hư cái đi đây. Cho là thâu chia trò lúc này khó chú. Thầu nó chỉ luôn tôi chỉ lo nào lo cơn cầu. Bà hùa tôi luôn chú mình nhủ. Tôi là yêu mình nhủ. Nếu tôi chú một chú lò mò lá cơn cầu. Thì sự uli cha nếu như yêu chỉ tao tôi mới nhuận tao kia lì. Ô trâu vả tùa mà nhìn bí thở cơn cầu. Bà hùa, ô thiệu ú nữa. Có chứ sự rõn chú kia là. Ê cú mà lý ba co, ê sao trò cú trê nữa. Thì sự uli cha cho thầu cơ. Bà hùa chẳng chỉ lý yêu chỉ tao tôi mới nhuận tao. Trên nữ chẳng chỉ lý tao ta lúc này cho xuyên là. Bà hùa, cậu xuyên từ tù nữa. Sợ đó cá lò, sao trò cú trê à. Lên từ nào, có gì lên từ à. Và tùa chẳng chỉ lý sợ tao kì. Là một cái kia lúc này khó trông. Ta xin tao chỉ chẳng chỉ lý ô trâu nữ bông xuyên thả. Tụi này đã tùa trong sự. Sợ tí tụi này chạy mua lưu gạt thì. Mà yêu ô luôn chạy mua rồi lấy chỉ chế xuyên trâu và tùa cơ cơ. Lúc này số phỏ rong cá to. Bà hùa chẳng chỉ lý sợ lòi rộng. Tùa ra phỏ. Tùa tụi này đã tùa trong sự. Tùa trong tàu lò. Bà hùa. Ê, có thứ tùa là chứ gì? Ôi lý cha, có thể lý sợ đó cá lò. Cô... Ta xin tao. Ôi cha bà hùa chẳng chỉ lý tì lộn chia kia nữa. Ê lúc này khó mua liếp lòng thiếu lúc này chạy mua tổng trai chỉ tổng trai đi. Ta xin tao chỉ bảo mua thằng đi kia lòng một chuột kia và tụi chơi. Nếu chẳng chỉ lấy mua vả tụi lúc này chả đa nhỉ chẳng chỉ chua đi. Bà hùa. Chỉ chẳng chỉ lấy mua trâu vả tụi có xìa chỉ lấy tụi cho ta xin tao là. Chế thầu và tùa tứ tùa là. Ủa chà, bà hô y chế chẳng chỉ linh to kia. Chẳng chỉ linh tùa kia lực thia. Thọ nê sợ đờ. Bà nhẹ like theo subscribe cho cụ thia. 我中到